dầu nữa các bạn ơi. Trời bị hư luôn rồi. Kêu lộn lộn ghê vậy. Rồi cái này chắc bị gì nữa rồi bạn ơi. Rồi chào các bạn, mọi người đang xem nha. Các chuẩn bị đội miếng mới nha các bạn. Đang sửa cụ lỗ sập này gì nữa các bạn ơi. Rồi xả bồn qua bên kia cắt miếng của người ta rồi mới qua cái miếng này cắt này các bạn. Cắt miếng này. Xong cắt hai đường vậy máy kéo lên xuống. Rồi đang xả bồn các bạn ơi. Rồi chuẩn bị qua bờ mẫu luôn. Lính dữ không các bạn ơi. Ê ghê quá. Túi đầu cái ghê vậy ta. Tuột kia kìa. Vô hang gì rồi. Rồi dính lầy nữa luôn. Ôi vui. Lên được hay ta. Ngay cái lỗ sông bơm cũ nha các bạn. Rồi đang quay đầu nha các bạn. Chỗ này cũng hơi lúng nha các bạn ơi.
Miếng đất này bơm ra khô gan thành ra nó dẻo dẻo khó chạy lắm nha các bạn. Đó, bê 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 gì không đó. Túi đầu nữa các bạn ơi. Rồi chắc bị hư luôn cái gì rồi. Kêu gọn gọn ghê vậy. Rồi cái này chắc bị gì nữa rồi nè các bạn ơi. Hư nó gì rồi các bạn. Chém vô cái nọc cái gì quá. Rồi bắt tay à. Không hay rồi.